Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong trailer tập 81 Tuyệt Thế Đường Môn 2 là hình ảnh Hoắc Vũ Hạo mở ra cánh cửa triệu hồi vong linh ma pháp cùng kế hoạch xâm nhập vào tổng đường của Thánh Linh Giáo. Liệu rằng chuyện gì đã xảy ra? Ngay bây giờ, hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập này các bạn nhé. Sau khi mua chuộc được tên môi giới ở Tịch Thủy Minh, Hoắc Vũ Hạo đã tiếp tục tham gia cuộc thi chế tác hồn đạo khí. Trong lần thi đấu này, Hoắc Vũ Hạo đã cùng đánh cuộc kết quả với một thí sinh khác và đem ra làm phần thưởng chính là thanh đao khắc xếp hạng thứ 59, chứa đựng thuộc tính phong cùng hắc ám của tuyển thủ kia, được mệnh danh là Hắc Ám Thanh Long, và còn lại là sinh linh thủ vọng chi nhận của Hoắc Vũ Hạo. Sau khi giao kèo công khai thì cuộc thi cũng chính thức diễn ra. Không lâu sau, quá trình chế tác hoàn thành, bây giờ chính là lúc thử nghiệm thành quả của các thí sinh. Hầu hết mọi người đều lựa chọn chế tác hồn đạo pháo, riêng Hoắc Vũ Hạo lại là một cái khiên phòng ngự. Khoảnh khắc trọng tài hô lên 2 tiếng bắt đầu, một đạo quang mang màu xanh xuất hiện trên đầu ngón tay vị tuyển thủ kia, bắn thẳng về phía Hoắc Vũ Hạo. Ở phía đối diện, Hoắc Vũ Hạo nhẹ nhàng vuốt ve mặt ngoài tấm khiên mới chế tác, thần sắc bất an trên mặt dần dần biến mất, cuối cùng toát ra nụ cười tự tin. Khi đạn pháo của đối phương đã đến trước mắt, một tầng khí màu xám tro từ trên người Hoắc Vũ Hạo tràn ra, ngừng kết thành một đoàn sương mù. Chỉ trong nháy mắt, một thân ảnh to lớn xuất hiện sau lưng hắn, tỏa ra khí thế kinh người. Tên tuyển thủ kia cơ hồ trong nháy mắt, cảm giác yết hầu bị bóc nghẹt, làm gã có chút không thở nổi, chỉ có thể gia tăng hồn lực phát ra, mong đợi hủ thực phân giải pháo của mình trực tiếp lấy mạng Hoắc Vũ Hạo. Vì thế, trên người gã trước sau đã có 2 hồn hoàn tăng phúc hồn lực sáng lên. Thấy vậy, một cánh cửa lớn đen nhánh đột nhiên xuất hiện ở trước mặt Hoắc Vũ Hạo, thân ảnh màu xám từ trong đó đã nhanh như tia chớp nhào ra rồi phóng thẳng đến đối phương. Tên gọi của linh hồn ma pháp này là Phong Xả Đại Môn, mở ra một cánh cửa có thể liên thông đại môn dị thế, triệu hồi ra một sinh vật vong linh phụ trợ chiến đấu. Dựa theo ký ức Y La Khắc Tư lưu lại cho Hoắc Vũ Hạo, Phong Xả Đại Môn có thể triệu hoán sinh vật vong linh, thực lực ngang với hồn sư Tam Hoàn chính thống ở Đấu La Đại Lục. Hoắc Vũ Hạo sử dụng rất ít vong linh ma pháp, nhưng ở trong đại sảnh kim sắc này cũng chỉ có vong linh ma pháp có thể hoàn toàn che giấu thân phận của hắn. Lúc này dùng, hắn cũng dần dần đạt được một chút mục đích rồi. Thấy một màn như vậy, tất cả mọi người không khỏi kinh hãi. Trong lúc ấy thì tại phòng chờ, những người đứng đầu các thế lực cũng đã tụ họp ở đây. Trong đó nổi bật là một nữ nhân xinh đẹp, người này là phó giáo chủ Thánh Linh Giáo. Cô ta cảm giác Hoắc Vũ Hạo chính là tà hồn sư, hơn nữa còn là người mà thế lực của mình đang tìm kiếm bấy lâu nay. Dưới sàn đấu, sau khi khiến đối phương rơi vào trạng thái bị động, Hoắc Vũ Hạo lúc này mới dùng ra công hiệu chính của tấm khiên. Trong quá trình chế tác, hắn đã sử dụng thanh khắc đao để tấm khiên có khả năng hấp thu sinh mệnh lực của đối thủ. Thấy thiếu niên này sắp bị ăn mòn thân thể, sư phụ của gã là Tam trưởng lão đã nhảy xuống sàn thi đấu và thay hắn ta nhận thua. Cùng với đó, Minh chủ Tịch Thủy Minh là Nam Cung Oản cũng trực tiếp xuất hiện, trao thanh đao khắc ám thanh long kia cho Hoắc Vũ Hạo. Sau đó, vị cường giả này ngỏ ý muốn nói chuyện riêng với Vũ Hạo, nhưng hắn đã từ chối và nói rằng mình chỉ quan tâm đến giải thưởng của chức quán quân nên có gì thì nói sau. Trở về khách sạn, ánh mắt của 3 người Hoa Thái Đầu, Nana và Vương Đông Nhi không hẹn mà cùng tập trung trên người Hoắc Vũ Hạo. Hắn đương nhiên biết nội tâm bọn họ đang tràn đầy nghi vấn. Hơi trầm ngâm một lúc, Vũ Hạo lên tiếng nói: "Các ngươi có tin tưởng ta không? Nếu như tin tưởng thì không cần phải hỏi. Ta nếu như lừa các ngươi, hoàn toàn có thể nói cho các ngươi biết đó là ta dùng hồn kỹ mô phỏng. Nhưng trên thực tế cũng không đúng, ta có thể nói cho các ngươi biết chính là ta cũng không phải là một gã tà hồn sư." Không khí trở nên trầm mặc, Vương Đông Nhi bất chợt lên tiếng nói: "Vũ Hạo, muội không đồng ý." Nàng nói một câu không đồng không đuôi, khiến Hoắc Vũ Hạo ngây ngẩn cả người. Lúc này, Đông Nhi tiếp tục nói: "Muội có thể không hỏi lai lịch năng lực của huynh, thế nhưng huynh phải rõ, muội tuyệt đối không đồng ý việc huynh thâm nhập vào nội bộ Thánh Linh Giáo." Hoắc Vũ Hạo toàn thân chấn động, vẻ mặt khiếp sợ nhìn Vương Đông Nhi, nàng quả quyết lên tiếng: "Vốn muội còn không biết huynh muốn làm gì, nhưng khi huynh hiển hiện ra phần năng lực đặc thù này ngày hôm nay, muội rốt cuộc hiểu rõ, huynh tham gia giải đấu hồn đạo sư tinh anh của thế giới ngầm, căn bản cũng không phải chỉ là để thu hoạch kim loại hiếm, mà muốn thông qua mối quan hệ của Tịch Thủy Minh cùng Thánh Linh Giáo để thâm nhập vào bên trong tổng bộ đúng không? Sở dĩ huynh không có sợ hãi vì huynh sớm đã đoán được, người của Thánh Linh Giáo sau khi nhìn thấy phần năng lực này của huynh, chính là sẽ không làm gì huynh cả, mà còn muốn chiêu mộ huynh đúng chứ?" Vũ Hạo trầm mặc hồi lâu lại thở dài đáp: "Chuyện này dù sao vẫn cần có người đi làm. Thánh Linh Giáo đối với chúng ta mà nói, điều đáng sợ nhất không phải thực lực mà là sự thần bí. Một ngày Thánh Linh Giáo đột nhiên bộc phát ra, như vậy đối với chúng ta mà nói chính là mối nguy hiểm diệt vong. Ta hầu như có thể khẳng định mục tiêu hàng đầu của bọn họ cũng chỉ có 2 cái, một là Bản Thể Tông, còn lại chính là Học viện Sử Lai Khắc. Học viện cho chúng ta nhiều như vậy, ta chỉ là muốn vì học viện làm chút chuyện. Muội yên tâm đi, chỉ cần ta hiểu rõ tình huống bên trong sẽ lập tức rời khỏi." Đến đây thì cũng hết tập 81 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.